chiều nay nhẹ tênh, chậm chậm trôi như đang hối hả đi tìm một chút nhớ. Gió vẫn khẽ trờn vờn bên gốc bàng phủ đầy lá rụng, bỗng lao xao, gió hát khúc tình ca chiều thu bâng khuâng gợi muôn vàn kỷ niệm. Nắng sen nghiêng đổ loang vào mắt ai đang ngập ngừng, chậm chậm bước về phía cuối con hẻm nhỏ sâu hun hút. Trên vai mềm bỗng ướt nhèm, cơn mưa chiều chớm thu vội buông hững hờ, bỏ lại sau lưng những mảnh ghép loang màu thời gian cho một điều sắp qua, sắp cũ và sắp xa. Tháng 9 sắp đi rồi, chóng phánh những yêu thương chưa kịp ngỏ, ai đó còn bỏ lỡ những khoảnh khắc chưa kịp giữ, để rồi chợt một ngày loay hoay mải miết đi tìm lại yêu thương xưa cũ, thì giật mình nhận ra chẳng còn gì để tìm. Mùa thu ùa về, mơn man theo điệu nhảy nhẹ nhàng êm ái lâng lâng của tháng 9, như cô gái đôi mươi ngượng ngùng giấu nụ cười sau tà áo trắng tinh khôi ngày tựu trường. Cơn mưa vội vã một chiều cuối tháng 9 dường như níu lòng người ở lại với thời gian, ở lại với mùa thu hanh hao thêm chút nữa. Nhưng rồi sự hối hả của tháng 10 đang gần kề, chẳng thể giữ được mùa thu xưa cũ. Chợt thấy nhớ những sáng tháng 9 miên man, xoay xoay người hứng lấy giọt mưa nhẹ tinh khiết, vỗ vỗ vào trái tim yêu thương những rung động êm ái. Tháng 9 thật đẹp. Có ai nép mình bên gốc phượng già là tà lá vàng bé xíu rơi nghiêng, chạnh lòng muốn ôm trọn cả bầu trời tháng 9 vào lòng, ôm trọn tiếng yêu đầu mới chớm giữa buổi chiều gió hát. Một nụ cười sen nghiêng, nắng ùa sâu vào đôi mắt ngập tràn mùa thu. Bên góc đường quen, dáng liêu xiêu bé nhỏ của cô gái hàng hoa đang chậm chậm rảo bước như gánh đi hết những gì thuộc về tháng 9, gánh đi yêu thương và gánh cả những vụ dại mới yêu. Ai đó vẫn bảo rằng tháng 9 mùa yêu, mùa nhớ, mùa bàn tay khẽ đan chặt vào nhau, lắng nghe từng nhịp thở đều đều và cảm nhận tình yêu thật dịu mát như mặt nước mùa thu. Cô gái bẽn lẽn quay mặt đi, vương một nụ cười hạnh phúc.